Rồi, xin chào mọi người nha. Hôm nay thì Nguyên sẽ giới thiệu một loại cà phê ờ, mới của vùng Tây Bắc của Việt Nam. Cà phê này là cà phê Arabica đặc sản vùng Sơn La. Sản phẩm này thì được đánh giá là Nguyên share cho mọi người xem ha, là 84 trên 100 điểm SCA, thang điểm xếp hạng của cà phê đặc sản. Rồi bây giờ Nguyên sẽ chế nước sôi lần một, rồi mình sẽ nói sơ về các cái thông tin về cái cà phê này nha. Đây mọi người xem cái cà phê này rất là mịn. Cái loại này có thể dùng cho pha máy và pha phin được. Nguyên sẽ bỏ cà phê này vào trong cái phin. Mình sẽ chỉnh cái camera xuống một chút xíu cho mọi người thấy cho nó rõ. Rồi rồi mọi người xem nè, mình sẽ lắc cho nó chảy đều cái cà phê trong cái phin cà phê của mình. Rồi mình nén nhẹ ha, nén nhẹ cà phê như thế này là ok. Rồi Nguyên bắt đầu chế nước sôi lần một nha. Rồi trong khi chờ cà phê nở ra lần thứ nhất mình chế nước sôi thì Nguyên sẽ nói về cái loại cà phê này nó có những cái điểm độc đáo gì. Thì hôm nay Nguyên xin giới thiệu đến mọi người một cái loại cà phê đặc sản của vùng Sơn La Tây Bắc của Việt Nam. Đây là loại Arabica và điểm của nó là 84 trên 100 điểm CQI hay là SCA, thang điểm xếp hạng của cà phê đặc sản. Thì có 3 cái điểm độc đáo của cái cà phê này. Thứ nhất là cái vùng trồng cà phê các bạn. Cái vùng trồng cà phê này thì được trồng tại vùng núi Sơn La, Việt Nam, và cái độ cao là 1.500 m. Cái vùng này thì nó có cái đất Pheralite đỏ vàng, là một cái nơi lý tưởng để phát triển cà phê cái giống Arabica. Thì mình nói một chút xíu về cái Sơn La ha. Thì Sơn La có cái địa hình đồi núi xen kẽ với các cái thung lũng. Thì với hai cái cao nguyên là Nà Sản và Mộc Châu thì nó tạo nên các cái tiểu vùng khí hậu khác nhau. Nó ôn hòa về khí hậu và có hai cái mùa tương phản. Thì với cái nền đất đỏ vàng như vậy thì cái tầng dày và phì nhiêu thì rất phù hợp phát triển cho cây cà phê. Thì cái loại Arabica được trồng trên cái địa hình này thì nó sẽ hấp thu cái thổ nhưỡng đất đai, nó lại nằm ở khá cao, tức là 1.500 m. Thì nó được chưng cất cái tinh hoa đất trời, thì làm cho kết hợp với lại cái cách chế biến của con người thì nó trở thành một cái sản vật vô giá.
Thì cái dòng cà phê Espresso Arabica cao cấp này thì 100% là cái quả cà phê được chín đỏ, thì được chọn lọc và chăm chút tại cái vùng núi Sơn La này. Cái điểm độc đáo thứ hai mà Nguyên muốn chia sẻ ở đây đó chính là cái cách thu hái. Thì cái thu hái như thế nào? Tức là người ta sẽ thu hoạch bằng cách hái trực tiếp ha, chọn lọc 100% là quả cà phê chín đỏ, thay vì cái phương pháp là người ta tuốt cành. Thì cái này là thu hoạch bằng hái trực tiếp. Rồi Nguyên xin phép chế nước sôi lần 2 ha, thì mình sẽ tiếp tục nói về cái cà phê vùng Sơn La. Rồi hôm nay cái loại Arabica này thì Nguyên dùng một cái phin màu xanh da trời, màu xanh da trời cho cái vùng Sơn La này. Mình nói tiếp ha, thì cái độc đáo thứ hai là về cái thu hái. Cái thứ ba của cái sự độc đáo ở đây á là cái quy trình chế biến rất là hiện đại. Thì cái cà phê Arabica đặc sản này nó là một cái quy trình khép kín từ cái nguyên liệu trồng cà phê bền vững theo cái tiêu chuẩn toàn cầu là UTZ, tiếng Anh là UTZ, và sản phẩm được sản xuất theo cái quy trình khép kín đạt tiêu chuẩn quốc tế là BRC, tiếng Anh gọi là BRC, và tiêu chuẩn ISO 9001:2015. Thì ba cái điểm độc đáo này nó tạo nên cho cái sản phẩm này một cái hương vị cà phê là vị trái cây và nó chua thanh. Thì hiện tại cái sản phẩm này rất là hot. Theo Nguyên được biết thì hiện tại nước ngoài đã đặt hàng 95% cái sản lượng ra, thì trong đó nhiều nhất là cái nước Đức và nước Ý ha. Vì hôm nay cái cà phê được xay rất là nhuyễn, tức là cái dòng cà phê này thì dùng cho cả pha máy và pha phin, nên là cà phê sẽ được rang xay cái độ nhuyễn nó sẽ nhuyễn hơn, nó sẽ nhỏ hơn so với lại mình xay bằng cái cố như mọi lần. Thì chính vì vậy mà khi mình pha phin á thì cái lượng cà phê á nó sẽ xuống chậm hơn so với lại cái cách xay của bằng cái đầu xay này các bạn. Như vậy thông thường thì một cái cách pha phin từ 4 đến 5 phút, thì hôm nay mình sẽ tăng lên khoảng 1 phút ha, thì nó có khoảng 6 phút như vậy. Trong khi chờ cái tách cà phê nó nhỏ thì giọt xuống, thì Nguyên chia sẻ một chút xíu về cái góc nhìn một cái ly cà phê ngon là như thế nào. Thì theo các chuyên gia thì nếm thử cà phê để đánh giá một cái ly cà phê ngon thì không chỉ chú trọng vào cái hương và vị, mà cần phải quan tâm đến cái độ sạch của cà phê. Sạch là từ lúc gieo hạt cây trồng cà phê tại nông trại cho đến khi mình chế biến, mình đóng gói và mình ra cái thành phẩm. Thì đó là một cái chuỗi, tức là tất cả từng khâu đều phải sạch, đều phải đảm bảo về kiểm soát về chất lượng, thì theo chuyên gia là như vậy. Còn theo góc nhìn cá nhân của Nguyên thì ngon, một ly cà phê ngon nó là một cái từ thật ra rất là khá cảm tính, bởi vì mỗi người chúng ta thì có một cái khẩu vị riêng. Thì cà phê ngon cũng vậy, với mỗi một cái gu khác nhau thì người ta lại chọn cho mình những cái tách cà phê ngon mà không giống nhau, giống như cái sở thích về món ăn của mỗi người vậy. Thì tuy nhiên thì dù thế nào thì để được đánh giá là một cái ly cà phê ngon thì trước nhất một ly cà phê nó phải có 100% là cà phê nguyên chất, và thứ hai là nó phải giữ được cái hương vị đặc trưng của từng loại cà phê theo cái địa lý và cách chế biến.
Thì đó là cái quan điểm cá nhân của Nguyên. Thì nếu mà các anh chị các bạn mà mình thấy là cùng cái quan điểm á, thì mình chia sẻ ý kiến. Còn thực ra mình khác quan điểm về cái cảm nhận cà phê thì nó cũng là chuyện bình thường thôi, tại vì khẩu vị mỗi người mỗi khác nhau mà. Rồi sau khoảng 6 phút thì Nguyên sẽ bỏ ra và mình thử cái ly cà phê này ha. Rồi đầu tiên thì một cái ly cà phê Arabica đặc sản 84 điểm trên 100, thì vùng Sơn La Tây Bắc của Việt Nam. Thứ nhất là Nguyên thấy cái độ sánh của nó ha. Nó có một cái độ sánh, màu thì màu hổ phách, hay là người ta gọi màu cánh gián đó, nhưng mà sang hơn thì người ta hay dùng từ màu hổ phách, thì nó cũng tương đồng thôi. Rồi Nguyên xin phép uống thử một cái ly cà phê Arabica đặc sản của vùng Tây Bắc. Đầu tiên là nó dậy lên một cái vị chua nhưng mà nó rất là thanh, kèm theo là một cái vị đắng nhẹ. Một cái vị chua đầu tiên đến và tiếp theo là một cái vị đắng nhẹ. Sau đó thì nó tan dần trong miệng và nó để lại một cái hậu vị ngọt, mà giống như là ngọt của cái mật ong. Nó dậy lên một cái mùi thơm của hương cam, cái quả cam orange đó. Thì mình thấy một cái vị cà phê phải nói là nó tạo ra mình một cái hiệu ứng wow. Tức là khi uống vào á thì nó dậy một cái vị chua, nhưng mà sau đó tiếp theo là cái vị đắng, rồi thì nó tan nhanh và nó để lại một cái vị ngọt, hậu ngọt, và một cái mùi thơm của hương trái cây, hương cam rất là rõ. Cái vị ngọt của mật ong thì bắt đầu nó đắng nhẹ nhẹ ở đầu lưỡi, bắt đầu nó dậy lên một cái vị ngọt của mật ong. Thì đây là một cái ly cà phê mà Nguyên đánh giá là ngon ha. Thì là một cái sản phẩm mà Nguyên thấy là rất là ưng ý. So với cái Arabica của vùng cây xanh á, thì nó mang một cái đặc trưng riêng. Và nếu mà so sánh á, thì cá nhân Nguyên á, thì Nguyên thấy là nó cũng khoảng 9 điểm so với lại cái khe xanh Arabica mà Nguyên đã thưởng thức. Rồi thì đến đây thì video của Nguyên xin tạm dừng ở đây ha. Thì cảm ơn các bạn, các anh chị và cô chú đã xem video. Thì nếu có cái ý kiến đóng góp, hoặc là nếu thấy hay thì cho Nguyên một subscribe, nhấn like và chia sẻ ý kiến của mình. Chúc mọi người một ngày thật nhiều niềm vui bên ly cà phê, và tìm thấy nhiều cái cảm hứng tích cực trong cuộc sống. Rồi xin chào mọi người nha. Còn bây giờ thì bye bye.